vị thần canh giữ bầu trời và bảo vệ trái đất khỏi những mối nguy hại đến từ ngoài không gian, Rayquaza được cho là Pokémon đầu tiên có khả năng tiến hóa Mega. Tuy nhiên, dù cho nguồn gốc của tiến hóa Mega là từ Pokémon huyền thoại của vùng đất Hoenn, nhưng vùng đất này lại không phải là nơi nghiên cứu và phát triển hiện tượng tiến hóa tạm thời đó một cách tốt nhất. Nơi đã đưa Mega Evolution lên một tầm cao mới lại được cho là vùng đất Kalos. Vùng đất được xuất hiện trong hai bản game của thế hệ thứ 6, Pokémon X và Pokémon Y. Và đây là nơi vẻ đẹp bắt đầu. Khoảng 3.000 năm trước những sự kiện chính trong hai bản game Pokémon X và Y, vị vua cuối cùng của vùng đất Kalos với cái tên là AZ đã sở hữu được một Floette rất đặc biệt. Với màu sắc khác biệt và cực kỳ xinh đẹp, AZ đã rất thương yêu Pokémon nhỏ bé của mình. Tuy nhiên, một cuộc nội chiến rất lớn đã xảy ra tại vùng đất Kalos. Floette của AZ không biết vì một lý do nào đó cũng đã phải ra chiến trường để chiến đấu. Thật không may khi Pokémon mà vị vua của Kalos hết lòng yêu quý đã phải hy sinh. AZ sau đó đã tìm cách để hồi sinh Floette. Ông thành công tạo ra được một thiết bị có thể hồi sinh Floette và thậm chí là ban cho cả AZ lẫn Pokémon của ông sự bất tử. Với lòng căm hận về trận nội chiến vẫn còn đang sôi sục, AZ chọn cách tiêu diệt cả hai phe tham chiến, hút hết năng lượng sự sống của những kẻ mà ông cho là đã khiến Pokémon nhỏ bé và xinh đẹp của ông phải tử trận. Tuy được AZ hồi sinh, nhưng khi Floette chứng kiến khoảnh khắc tàn bạo của vị vua này, Floette đã không chấp nhận được cách làm của ông và đã quyết định rời bỏ AZ. Bị chính Pokémon mà mình yêu thương nhất ruồng bỏ, AZ tuyệt vọng và trở thành một người đàn ông bất tử đi lang thang khắp vùng đất Kalos cho đến tận ngày hôm nay. Trận nổi chiến lớn nhất lịch sử Kalos kết thúc, con thiết bị mà AZ đã tạo ra được người ta gọi là vũ khí tối thượng, Ultimate Weapon. Theo những sự kiện trong Pokémon X và Y, thứ vũ khí tối thượng này đã được em trai của AZ cất giữ sâu bên dưới lòng đất của thị trấn Geosenge để tránh việc nó lại lấy đi mạng sống của nhiều người và Pokémon như AZ đã từng làm. Tuy nhiên, theo như trong Pokémon Omega Ruby và Alpha Sapphire, tập đoàn Devon thuộc gia đình nhà vua địch Steven của vùng đất Hoenn đã nghiên cứu, phát triển và biến đổi thành công nguồn năng lượng của vũ khí tối thượng thành một nguồn năng lượng sạch và gọi là Infinity Energy. Infinity Energy đã được Devon Corp mang vào sử dụng trong lĩnh vực vũ trụ tại vùng đất Hoenn. Nguồn sức mạnh thuần túy của vũ khí tối thượng được cho là có liên quan đến hai vị thần của vùng đất Kalos, Xerneas và Yveltal. Xerneas, Pokémon huyền thoại tượng trưng cho sự sống, có thể đã truyền sức mạnh của mình cho thiết bị của AZ, giúp ông hồi sinh thành công Floette, cũng như là khiến cả hai trở nên bất tử. Còn với Yveltal, Pokémon huyền thoại tượng trưng cho sự chết chóc, có thể xem là nguyên nhân giúp cho vũ khí tối thượng sở hữu khả năng hút hết năng lượng sống của các sinh vật để rồi qua đó tạo điều kiện cho AZ tiêu diệt cả hai phe chiến đấu, kết thúc trận chiến khi xưa một cách tàn bạo nhất. Không chỉ vậy, theo giáo sư Sycamore, giáo sư Pokémon của vùng đất Kalos hiện nay, chính sức mạnh đặc biệt của Xerneas và Yveltal được vũ khí tối thượng bắn ra năm xưa đã làm ảnh hưởng đến một số viên đá đặc biệt, biến chúng trở thành Megastone với khả năng giúp các Pokémon đã tiến hóa đến hình thái cuối cùng có thể tiến hóa thêm một lần nữa nhưng trong một khoảng thời gian ngắn để đạt được một sức mạnh lớn hơn. Và cũng theo truyền thuyết của vùng đất Kalos, Lucario chính là Pokémon thường đầu tiên có thể đạt được khả năng tiến hóa đặc biệt này. Tower of Mastery, một tòa tháp tại thành phố Shalour ở phía tây vùng đất Kalos, được cho là nơi lưu trữ nhiều thông tin và bí mật về tiến hóa Mega nhất, minh chứng cho việc vùng đất Kalos mới là nơi nghiên cứu và phát triển tiến hóa Mega bậc nhất trong thế giới Pokémon. Sau đó, khoảng 800 năm trước những sự kiện chính trong Pokémon X và Y, cả hai Pokémon huyền thoại Xerneas và Yveltal đều đã bước đến giai đoạn cuối của vòng đời. Xerneas đã lan tỏa năng lượng sự sống của mình ra khắp vùng đất Kalos và biến thành một cái cây ẩn mình sâu trong một khu rừng của Kalos. Ngược lại, trước khi chìm vào giấc ngủ 1000 năm, Yveltal tung rộng đôi cánh của mình và hút hết năng lượng sống của những sinh vật xung quanh, rồi thu mình thành một cái kén để yên giấc ở khu đồi núi của vùng đất Kalos. Sự sống và cái chết, đây là hai khái niệm luôn phải có sự cân bằng với nhau. Dù cho phần hơn có nghiêng về bên nào đi nữa, thì thế giới này cũng sẽ có thể trở nên hỗn loạn.
và vị thần canh giữ cho sự cân bằng đó chính là Zygote. Zygote được cho là sẽ luôn hoạt động, phân tán năng lượng của mình ra khắp vùng đất Kalos để theo dõi sự cân bằng của vùng đất này, cũng như là kiểm soát chính Xerneas và Yveltal. Pokemon huyền thoại này chỉ xuất hiện khi sự cân bằng của vùng đất Kalos bị đe dọa, nhưng mỗi khi Zygote đã xuất hiện thì đó sẽ luôn là một Zygote cuồng nộ. Người dân Kalos ví sự xuất hiện của Zygote giống như là cơn thịnh nộ của mẹ thiên nhiên, và cũng vì thế, Xerneas, Yveltal và Zygote được người dân ở đây xem như là một bộ ba thần thánh, bộ ba XYZ, hay còn được các fan Pokemon biết đến là bộ ba Aura. Trong khi đó, ở dưới lòng đất của vùng đất Kalos có một hệ thống đường hầm và hang động có chứa một số lượng kim cương rất lớn. Đây là nơi mà rất nhiều Carbink đang sinh sống. Tuy nhiên, không biết có phải vì sự ảnh hưởng của vũ khí tối thượng cũng đang được chôn sâu dưới lòng đất hay không, một Carbink đã trải qua sự đột biến và trở thành Pokemon huyền ảo Diancie. Với thay đổi mà có thể xem là tiến hóa như vậy, Diancie được các Carbink xem như là người lãnh đạo, là công chúa của kho kim cương thuộc vùng đất Kalos. Vào khoảng 100 năm trước, một Pokemon bí ẩn khổng lồ đã xuất hiện tại một ngôi làng nhỏ giữa sa mạc. Pokemon này chui ra từ một chiếc nhẫn vàng và bắt đầu ăn thức ăn của dân làng. Đổi lại, Pokemon bí ẩn kia mang đến một số lượng vàng và châu báu khổng lồ, giúp cho ngôi làng nhỏ trở nên phát triển thịnh vượng. Từ đó, họ gọi Pokemon bí ẩn kia là Pokemon huyền ảo Hoopa. Một thời gian sau, dân làng bắt đầu đặt ra câu hỏi liệu sức mạnh của Hoopa lớn đến đâu và liệu Pokemon huyền ảo này có thể đánh bại được các Pokemon huyền thoại. Để trả lời thắc mắc đó, Hoopa đã dùng chiếc nhẫn của mình để triệu hồi các Pokemon huyền thoại hùng mạnh ra để giao chiến. Hoopa đều giành được phần thắng và ngày càng lún sâu vào các trận chiến thủy uy sức mạnh, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân trong ngôi làng. Trong lúc nguy cấp, một người du mục đã xuất hiện cùng với một chiếc bình có hình dáng của đấng tối cao Arceus. Người đàn ông này được cho là đã giao tiếp với Arceus và được ngài ban cho một phần sức mạnh với hiện thân là chiếc bình Prison Bottle. Chiếc bình hút lấy sự điên cuồng và tà ác đang bao quanh Hoopa và niêm phong nó lại, chỉ để lại một Hoopa nhỏ bé với tính tình hiền hậu hơn ở lại. Đó là Hoopa Confide. Người dân của ngôi làng cũng ưu ái đặt tên cho hình dạng khổng lồ kia của Hoopa là Hoopa Unbound, nhưng chắc chắn họ sẽ chẳng muốn nhìn thấy Hoopa quay trở lại hình dạng đó một lần nào nữa. Kalos được cho là vùng đất nằm ở trung tâm của thế giới Pokemon và giáp ranh với khá nhiều các vùng đất khác. Phía Tây và phía Nam được bao quanh bởi biển, nhưng nếu đi xa ra ngoài khơi phía Nam của Kalos một chút, chúng ta sẽ gặp ngay vùng đất Hoenn. Còn nếu cứ đi hết về phía Đông của Kalos, vùng đất Johto là nơi bạn sẽ đặt chân đến. Và cuối cùng, phía Bắc của Kalos chính là vùng đất Galar. Vùng đất Kalos khá thú vị khi có hình dạng của một ngôi sao 5 cánh và được chia thành 3 vùng địa lý khác biệt rõ ràng, bao gồm vùng duyên hải ven biển phía Tây, vùng trung tâm hay còn gọi là vùng đồng bằng ở giữa, và cuối cùng là vùng đồi núi ở phía Đông. Đi từ trái qua phải, vùng duyên hải của Kalos được cho là nơi mà các vị vua xa xưa của vùng đất này yêu thích để định cư nhất. Khí hậu ôn hòa, cảnh vật thiên nhiên có đầy đủ mọi thứ, từ biển đến các ngọn núi không quá cao, và đặc biệt là những khu rừng xanh tươi tốt giúp cho đây như là một địa điểm lý tưởng cho các hoàng tộc. Vùng duyên hải cũng chính là nơi có sự hiện diện của thị trấn Geosenge, nơi mà vũ khí tối thượng đang được cất giữ. Đồng thời, vùng duyên hải này cũng là nơi mà Pokemon huyền thoại Xerneas chọn là nơi thường xuyên lui đến. Thêm một điều đáng chú ý nữa là các thành phố thuộc vùng địa lý phía Tây này của Kalos đều nằm chủ yếu ở ven biển, nhưng đừng hiểu lầm rằng người dân ở đây đa số là những ngư dân. Ngược lại, khu vực này có rất nhiều những quý tộc hoặc những dòng tộc lâu đời của vùng đất Kalos. Khu vực trung tâm, vùng đồng bằng của Kalos thì quá rõ ràng như cái tên của nó. Không có quá nhiều vùng địa hình cao, vẫn có những khu rừng xanh rậm rạp, nhưng chủ yếu vẫn là những mảnh đất bằng phẳng rộng lớn cùng hệ thống sông suối cắt ngang qua. Các thành phố ở vùng đồng bằng được đánh giá là phát triển và hiện đại nhất khi so với hai vùng địa hình còn lại. Nhưng người dân ở đây vẫn giữ và bảo tồn được một số địa danh lịch sử quan trọng. Ví dụ như Perfume Palace ở đường số 6 cùng một số các lâu đài cổ nhỏ khác. Vùng đồi núi của Kalos tuy có địa hình hiểm trở hơn, thời tiết cũng khắc nghiệt hơn khi có một vài nơi còn thường xuyên bị bao phủ bởi tuyết trắng, nhưng đây lại là khu vực có thể nói là quan trọng nhất đối với Kalos ở thời điểm này. Cụ thể, nhà máy điện của Kalos hiện đang nằm trong khu vực này. Thành phố Laver, nơi có nhà máy sản xuất Pokeball cũng nằm ở đây,
và đặc biệt là liên minh Pokemon của vùng đất Kalos cũng đang tọa lạc ở khu vực phía đông này. Cũng phải kể thêm rằng, chiếc kén mà Yveltal biến thành sau khi chìm vào giấc ngủ 1000 năm cũng đang ẩn mình đâu đó trong các dãy núi của vùng đồi núi Kalos. Xét về mật độ thành phố, vùng đồi núi này cũng là vùng có nhiều thành phố nhất với 6 thành phố. Con số này với vùng duyên hải là 5, còn với vùng đồng bằng thì chỉ có 4 thành phố. Vì vậy, nói không ngoa khi dù nghe có vẻ là khó khăn và khắc nghiệt, nhưng vùng đồi núi của Kalos mới là khu vực quan trọng nhất đối với vùng đất có hai mặt giáp biển này. Tuy được chia thành 3 khu vực địa lý khá rõ ràng, nhưng thành phố quan trọng nhất cũng chính là thủ đô của vùng đất Kalos, thành phố Lumiose, được nằm ở ngay điểm giao nhau của cả 3 khu vực địa lý trên, nên cuối cùng, thành phố này không thực sự thuộc về một khu vực địa lý nào cả. Lumio City còn được gọi là thành phố ánh sáng và cũng là thành phố lớn nhất của vùng đất Kalos. Biểu tượng của thành phố này là tòa tháp Brahms Tower, với bên trong là hội quán thi đấu của thành phố. Nhìn từ trên xuống, chúng ta sẽ thấy Brahms Tower sẽ nằm ở ngay trung tâm của thành phố Lumiose, để rồi bao quanh lấy tòa tháp sẽ là từng lớp các tòa nhà và con đường tỏa dần ra theo hình tròn, tạo thành như một tấm mảng nhện vô cùng đẹp mắt. Những con đường trong thành phố thường được lót gạch hoặc đá cuội vô cùng nên thơ. Kích thước đường đi cũng lớn, tạo điều kiện cho các phương tiện di chuyển cùng người đi bộ có thể lưu thông dễ dàng và an toàn. Xen lẫn giữa các tòa nhà cao tầng là khu trung tâm mua sắm cao cấp, các quán cà phê và nhà hàng sang trọng. Tất cả đã tạo nên một thành phố có ngành công nghiệp du lịch phát triển hàng đầu thế giới Pokemon. Thậm chí, chính những người dân của vùng đất Kalos cũng bị vẻ đẹp của thành phố Lumiose thu hút, rồi tụ họp về đây sinh sống, giúp cho Lumio City được ghi nhận là thành phố đông dân cư nhất thế giới Pokemon hiện nay. Sự độc đáo của Lumio City còn đến từ việc thành phố này có 5 cổng vào chính, và 5 cổng vào này cũng sẽ tạo thành một ngôi sao 5 cánh đều tăm tắp. Tất cả những điều đó giúp cho danh hiệu thành phố đẹp nhất, thú vị nhất và đặc biệt nhất của thế giới Pokemon lúc này khó mà không trao cho Lumio City được. Nhìn xuống phía đông nam của vùng đất Kalos, chúng ta sẽ còn có một thành phố nữa cũng không thuộc bất kỳ vùng địa lý chính nào. Đó là Kilo City, một thành phố khá tách biệt với phần còn lại. Chúng ta chỉ có thể đi đến đây bằng tàu hỏa từ thủ đô Lumiose. Trong các bản game Gen 6, người chơi cũng chỉ có thể du hành đến thành phố này sau khi đã trở thành nhà vô địch mới của Liên minh Kalos. Nhìn chung thì đây cũng không phải là một thành phố quá quan trọng. Theo ghi nhận, vùng đất Kalos đang có tổng cộng 1.288 dân cư đang sinh sống, làm việc và học tập, chia đều cho 16 thành phố lớn nhỏ trên khắp vùng đất, với Lumio City như đã nói là thành phố đông dân nhất với 448 người, và ít dân nhất chính là hometown của những nhân vật chính, thị trấn Vaniville với 10 người đang có hộ khẩu tại đây. Kalos có tổng cộng 22 con đường được đánh số từ 1 đến 22, và hệ thống đường đi của Kalos có thể nói là một trong những hệ thống đường đi đơn giản nhất trong các vùng đất của thế giới Pokemon. Cái tên Kalos của vùng đất được giới thiệu thứ 6 trong Pokemon được cho là dựa theo từ Kalos trong tiếng Hy Lạp, có nghĩa là sự xinh đẹp. Vùng đất xinh đẹp của Pokemon được lấy cảm hứng từ đất nước hình lục lăng, quốc gia Pháp. Bản đồ của Kalos nhìn qua thì có thể thấy được một chút sự khác biệt so với bản đồ của Pháp, nhưng nhìn chung thì vẫn có sự tương đồng nhất định. Trận nội chiến 3.000 năm trước của Kalos cũng được dựa theo cuộc cách mạng Pháp diễn ra từ năm 1789 đến năm 1799. Và đặc biệt nhất, thành phố ánh sáng, thủ đô Lumiose của Kalos chính là một bản sao của kinh đô ánh sáng Paris đầy tráng lệ, với biểu tượng là Brahms Tower, một phiên bản có chút biến tấu từ một trong 7 kỳ quan thế giới mới, tháp Eiffel. Đất nước Pháp và thủ đô Paris xinh đẹp và lộng lẫy như thế nào thì chắc mình không cần phải nói quá nhiều, nhưng Kalos và Lumio City thật sự còn được làm hào nhoáng và xuất sắc hơn rất nhiều để xướng danh vùng đất tượng trưng cho cái đẹp. Sự thật thì Kalos là vùng đất đầu tiên của Pokemon được dựa theo cả một đất nước. Nếu so với các vùng đất được giới thiệu trước đó, chỉ dựa vào một khu vực hoặc một thành phố, thì Kalos có thể xem là một bước đột phá lớn của các nhà sản xuất. Và với sự dám tiến hóa như vậy, các nhà sản xuất đã thành công trong việc đưa Pokemon trở lại với đỉnh cao sau một khoảng thời gian được cho là thoái trào. Thực chất, không chỉ nằm trong biên giới của Pháp, Kalos còn mang trong mình những điều được lấy cảm hứng từ khắp nơi trong châu Âu. Trong đó, đặc biệt nhất có thể kể đến là truyền thuyết về cây thế giới Yggdrasil, truyền thuyết mà bộ ba Aura được dựa theo và hình thành. Chi tiết hơn, có thể bọn mình sẽ đề cập trong một video khác. Còn với video này, đến đây thì xin được kết thúc.
Các bạn có cảm nhận và suy nghĩ thế nào về vùng đất Kalos? Liệu những thông tin và đặc điểm về vùng đất được giới thiệu thứ 6 của thế giới Pokemon mà bọn mình vừa mang đến cho các bạn có chính xác và thú vị? Các bạn đồng ý hay có ý kiến đóng góp? Hãy cho bọn mình biết ở phần bình luận bên dưới nhé! Đừng quên cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy thích video. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sắp tới. GG everyone!